Khi nói đến du lịch miền Bắc, người yêu thích trải nghiệm thiên nhiên sẽ nghĩ ngay đến du lịch Quảng Ninh, Lào Cai, Ninh Bình. Còn những người yêu thích tìm hiểu về lịch sử văn hóa thì sẽ nhớ ngay đến du lịch Hà Nội. Một trong những khu di tích lịch sử nổi tiếng nhất Hà Nội mà bạn không thể bỏ qua đó chính là Ô Quan Trưởng. Ô Quan Trưởng được biết đến là công trình kiến trúc độc đáo có lịch sử lâu đời tại thủ đô Hà Nội. Đây không chỉ là địa chỉ về văn hóa mà còn mang trên mình nhiều ý nghĩa lịch sử to lớn của cả một thời đại, là biểu tượng duy nhất còn sót lại của kinh thành Thăng Long xưa. Các bạn hãy cùng mình đi tham quan di tích Ô Quan Trưởng ở phường Đồng Xuân, Hoàn Kiếm, Hà Nội nha. Đây là phố Ô Quan Trưởng và cửa Ô Quan Trưởng các bạn nha. Giờ mình hãy đi tham quan cửa Ô Quan Trưởng nha. Ô Quan Trưởng hay còn gọi là Ô Đông Hà, Ô Thanh Hà, Ô Cửa Đông, tên chữ là Đông Hà Môn, tức cửa phường Đông Hà, là một cửa ô của Hà Nội xưa. Đây là cánh cửa Ô Quan Trưởng, là một trong 21 cửa thành còn sót lại của Hà Nội ngày xưa các bạn nhé. Nằm ở phía đông của tòa thành đất bao quanh kinh thành Thăng Long. Theo cuốn Bắc Thành Dư Địa Chí soạn hồi đầu thế kỷ 19. Trên cửa chính của Ô Quan Trưởng thì có chữ Đông Hà Môn đấy các bạn. Hà Nội có 21 cửa ô. Năm 1831 khi vua Minh Mạng cho thành lập tỉnh Hà Nội thì Hà Nội còn 16 đây là cửa thành ô. ở phía đông các bạn. Thời xưa Thăng Long Hà Nội được Đông bao Hà Môn bọc tức là bởi những cửa bức Đông tường Hà. thành, có những cổng thành để ra vào thành, mỗi cổng thành đều có vọng gác, chốt kiểm soát. Người Hà Nội thường gọi những cổng thành này bằng cái tên thân quen là cửa ô. Ô Quan Trưởng là cánh cửa bằng gỗ các bạn nhé. Cánh cửa gỗ tại Ô Quan Trưởng được sử dụng để kiểm soát ra vào, bảo vệ an ninh và giao thương, ngăn chặn kẻ gian, quân địch xâm nhập và quản lý người qua lại vào các thời điểm trong ngày. Là chốt kiểm soát để thu thuế hàng hóa và sản vật từ các làng nghề ngoại thành đưa vào kinh thành Thăng Long buôn bán. Cửa được đóng mở theo hiệu lệnh chống canh, buổi sáng mở cửa cho người dân đi lại làm ăn, buổi tối đóng cửa thành để đảm bảo bình yên. Ô Quan Trưởng được cho xây dựng vào năm Cảnh Hưng thứ 10, tức năm 1749 dưới triều Lê. Đây là tấm bia đá đây các bạn. Tấm bia đá của Thống đốc Hoàng Diệu nhé. Đã ghi cấm binh lính Pháp ấy để sách nhiễu nhân dân khi nhân dân ra vào thành. Đây cái tấm bia đá này đây các bạn. Vẫn còn chữ lại nhưng mà vì ngày xưa là ghi bằng chữ Hán ấy, nên là giờ mình không đọc được. Hiện nay thì cửa Ô Quan Trưởng vẫn là để sử dụng để cho mọi người dân đi lại ấy các bạn. Gồm có 3 cửa nhá, một cửa chính ở giữa và 2 cửa phụ ở bên. Hai bên là 2 cửa phụ nhỏ các bạn nhá, một cửa chính là ở giữa, còn 2 cửa phụ nhỏ là ở hai bên này. Công trình trải qua lần đại tu thứ nhất vào năm Cảnh Hưng 46, tức năm 1785. Đến năm Gia Long thứ 3, 1804, công trình được xây dựng lại và tiếp tục được đại tu vào năm Gia Long 16, 1817. Từ đó công trình Ô Quan Trưởng được giữ nguyên kiến trúc bên ngoài cho đến thời điểm hiện tại. Người ta gọi cửa ô này là cửa Ô Quan Trưởng là để ghi nhớ công lao và sự hy sinh của viên quan trưởng Cơ, một chức quan nhỏ thời Nguyễn người Bắc Ninh, đã cùng với khoảng 100 binh lính anh dũng chiến đấu chống quân Pháp khi chúng đánh vào thành Hà Nội lần thứ nhất năm 1873 qua cửa Ô Đông Hà. Sang thời Pháp thuộc, khi cải tạo thành phố theo kiểu châu Âu, những cửa ô mất dần, cửa ô duy nhất gần như vẹn nguyên còn sót lại là Ô Quan Trưởng. Được lắp đặt hệ thống đèn chiếu sáng ấy, rất là lung linh huyền ảo, nên là vào những ngày cuối tuần ấy thì phố đi bộ, mọi người dân và du khách sẽ tham quan đi bộ ở trong các tuyến phố ra đến cửa Ô Quan Trưởng nhé. Điểm thu hút đầu tiên chính là lối kiến trúc vọng lâu đặc trưng của thời nhà Nguyễn. Tường thì đã rêu phong cũ kỹ, phủ màu thời gian rồi nhưng mà vẫn là chắc chắn, vẫn là vững chãi các bạn nhé, rất là chắc chắn. Với lối thiết kế 2 tầng uy nghiêm, tầng dưới gồm 3 cửa vòm cuốn, cửa chính ở giữa cao rộng và 2 cửa phụ hai bên, từng là nơi kiểm soát người ra vào kinh thành sầm uất. Giờ mình đi sang cái cửa phụ bên cạnh này. Tầng trên là vọng lâu với mái cong rêu phong, nơi ngày xưa lính canh đứng quan sát từ xa. Sự kết hợp giữa những mảng tường gạch vồ xám xịt và những vết hằn của thời gian tạo nên một vẻ đẹp cổ kính trầm mặc giữa phố thị hiện đại. Trong cấu trúc quy hoạch của kinh thành Thăng Long xưa, đây cửa phụ bên này với cửa phụ bên kia cũng giống nhau thôi, vì là đều là 2 cửa. Ngày xưa 2 cửa phụ này sẽ dùng để cho dân đi lại nhá, còn cửa chính thì chỉ dành cho các xe và phục vụ cho các xe cơ giới, cũng giống như là binh lính Pháp các thứ đi nhá, còn người dân chỉ được đi ở 2 bên cửa phụ này thôi. Ô Quan Trưởng giữ vai trò huyết mạch khi là cửa ngõ giao thương sầm uất, kết nối trực tiếp khu Hoàng Thành với dòng sông Hồng nhộn nhịp.
không chỉ là một nút thắt Đây giao là thông. gạch gạch từ ngày xưa đấy các bạn thấy không, rất là chắc chắn nhé. Nơi đây từng là cửa ải phòng thủ kiên Những cố cái phía gì đông. từ ngày xưa mình thấy là kiến trúc đều đẹp và đều chắc chắn cả. Thời gian có thể trôi đi nhưng mà vẫn trường tồn. Ô Quan Trưởng trường tồn một thời gian. Biểu tượng cho tinh thần chiến đấu quả cảm của quân dân Hà Thành. Hiện nay, Ô Quan Trưởng đã được xếp là di tích lịch sử kiến trúc cấp quốc gia và cũng là địa điểm văn hóa tiêu biểu tại thủ đô Hà Nội. Cùng với những công trình như tháp rùa, chùa Một Cột, Khuê Văn Các, Ô Quan Trưởng được biết đến như một trong những biểu tượng của thủ đô Hà Nội nghìn năm văn hiến. Ô Quan Trưởng này nhìn sang bên kia là có hàng bánh rán hay chả rươi, cháo các thứ các bạn nhá. Phố này là phố Đào Duy Từ. Bên kia là phố Hàng Chiếu. Bước qua cổng ô, bạn sẽ ngay lập tức hòa mình vào không gian giao thương nhộn nhịp của phố Cà cổ phê, Hà Nội. Ô Quan Xung Trưởng. quanh Ô Quan Trưởng là sự giao thoa của 4 con phố Đào Duy Từ, Hàng Chiếu, Thanh Hà và Trần Nhật Duật, nơi bạn có thể tìm thấy mọi thứ từ trà chanh vỉa hè, các quán ăn đêm cho đến chợ Thanh Hà sầm uất ngay phía sau. Ở bên kia có quán cà phê Ô Quan Trưởng kìa các bạn nhé. Bánh mì cao da, cà phê Ô Quan Trưởng, bánh mì cà phê bia, trà và nước hoa quả nhé. Khu vực quanh Ô Quan Trưởng vốn nổi tiếng là thánh địa của những món ăn ngon nức tiếng Hà Thành. Bạn có thể ghé ngay phố Hàng Chiếu để thưởng thức bát bún dọc mùng nóng hổi, bún riêu cua đậm đà hay bánh rán mặn ngọt huyền thoại gần cửa ô. Nếu đi vào buổi tối, đừng quên ghé qua phố Đào Duy Từ để nhâm nhi một ly trà chanh mát lạnh và ăn kèm nem chua rán, một combo giải trí kinh điển của giới trẻ thủ đô, ngay sát vách di tích lịch sử. Vì ở phố Ô Quan Trưởng này nó rất là ngắn nha các bạn. Phố Ô Quan Trưởng này là một trong con phố ngắn nhất của Hà Nội nha. Nên là chỉ ngắn tầm mấy chục mét thôi. Nên là mình đi mấy bước chân là hết thôi. Giờ mình đi quay dọc con phố cho các bạn xem nhá. Phố Ô Quan Trưởng dài chừng 75 m, rộng 8 đến 10 m, bắt đầu từ đường Trần Nhật Duật đến cửa Ô Quan Trưởng, thông ra phố Hàng Chiếu. Đặc trưng ở trên phố cổ là những cửa hàng nó rất là nhỏ ấy các bạn. Tầng 1 kinh doanh một mặt hàng, tầng 2 có thể là cho thuê hoặc kinh doanh một mặt hàng khác, và tầng 3 cũng vậy nhé. Hoặc là có thể là tầng 3 là chỗ ở, nhưng đa phần tầng 1, tầng 2 là sẽ cho thuê hoặc kinh doanh bán hàng. Đây là hàng sầu phố ở mùa cao Ô Quan Trưởng. Phố thuộc phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, giao cắt với đường Trần Nhật Duật và 3 phố Hàng Chiếu, Đào Duy Từ và Thanh Hà. Đây là con phố nhỏ, ít người qua lại. Trên phố chỉ có hơn chục số nhà, kinh doanh một số ít các mặt hàng. Xong rồi cách bài trí cũng rất là gọn gàng, nhìn sạch sẽ, đẹp đẽ, rất là ấn tượng, thu hút các bạn. Thời Pháp thuộc, phố Ô Quan Trưởng có tên là phố Chiếu Cói, có từ năm 1898. Ngày trước sông Hồng còn chảy sát ngay bờ đê, tức đường Trần Nhật Duật ngày nay, nên phố Ô Quan Trưởng kề ngay bến sông, là nơi tập trung buôn bán chiếu cói. Sản phẩm của những vùng ven biển Ninh Bình, Thái Bình, Nam Định trở lên bằng thuyền. Về sau, những cửa hàng chiếu lan dần vào cả phía trong, sang đoạn phố Hàng Chiếu ngày nay. Đến năm 1945, đoạn phố Chiếu Cói sát nhập với phố Răng BP, thành phố Hàng Chiếu. Đến năm 1949, tách hai phố đó ra, còn lại phố Chiếu Cói trở thành phố Ô Quan Trưởng. Ở đây là có biển, cũng là tuyến phố đi bộ các bạn nhé. Bởi vì Ô Quan Trưởng này là cũng thuộc tuyến phố đi bộ ở cuối tuần ấy. Ô Quan Trưởng ở trên đầu phố Hàng Chiếu, mặt trước nhìn về phía đông và sông Hồng, mặt sau nhìn về phía tây và phố Hàng Chiếu kéo dài. Đấy, có mấy bước chân vậy thôi là hết phố Ô Quan Trưởng này các bạn. Chiều dài của Ô Quan Trưởng chỉ có mấy chục mét thôi. Bên này là Phở Vân Hàng Chiếu này, phố 6 Ô Quan Trưởng này. Đối với những tín đồ yêu thích chụp ảnh, Ô Quan Trưởng là một studio ngoài trời, hoàn hảo để cho ra đời những bộ ảnh mang phong cách hoài niệm. Bạn có thể chọn góc chụp chính diện để lấy trọn vẻ đồ sộ của cửa ô, hoặc đứng từ phía phố Đào Duy Từ nhìn sang để bắt trọn nhịp sống hối hả của dòng người qua lại dưới vòm cổng cổ. Đặc biệt vào những buổi sớm mai, khi nắng nhẹ xuyên qua kẽ lá, khung cảnh nơi đây trở nên lung linh, đậm chất thơ mà khó nơi nào ở Hà Nội có được. Việc thong dong đi bộ giữa những ngôi nhà cũ kỹ, lắng nghe âm thanh của phố phường và thưởng thức bát bún dọc mùng nóng hổi ngay cạnh di tích sẽ giúp bạn cảm nhận rõ nét nhất hồn cốt của mảnh đất kinh kỳ. Câu hỏi dân gian ở đâu năm cửa chàng ơi đã quá nổi tiếng để nói về di tích năm cửa ô Hà Nội. Trải qua biến cố của thời gian, hiện chỉ còn sót lại duy nhất cửa Ô Quan Trưởng với những dấu ấn lịch sử xưa.
cổng ô quan Cây trưởng. xà cừ trước cổng ô quan trưởng là những cây cổ thụ đã gắn bó lâu năm với cửa ô. Tán lá rộng của chúng tạo nên khoảng không gian trầm mặc, cổ Ở kính. bên này của ô quan trưởng này có cây hoa giấy này các bạn này. Cây hoa giấy rất là sum xuê bóng mát luôn. Trên tầng 2 thì chỉ có những người trông coi cổng ô quan trưởng thì được lên này các bạn nhé. Còn người dân thì sẽ không được lên đâu. Khi toàn quốc kháng chiến bùng nổ năm 1946, ô quan trưởng lại trở thành điểm phòng thủ trọng yếu. Các trận địa pháo, chiến hào và các đội dân quân đã đóng chốt tại đây để ngăn bước tiến của quân Pháp vào khu phố cổ. Một số vết bom đạn, vết chém vẫn còn trên thân cổng như lời nhắc nhở âm thầm về thời khắc bi tráng của thủ đô khói lửa. Giữa nhịp sống hối hả của thủ đô, ô quan trưởng hiện lên như một nốt lặng thời gian, sừng sững ghi dấu những trang sử hào hùng của kinh thành Thăng Long xưa. Suốt 200 năm qua, ô quan trưởng vẫn trường tồn cùng thủ đô qua bao thời đại. Nó vẫn đứng đó bình lặng chứng kiến kinh đô từ tráng lệ sầm uất cho đến khi chìm trong mưa bom bão đạn nhưng vẫn mạnh mẽ trường tồn qua thời gian. Ô quan trưởng không chỉ là di tích kiến trúc cổ mà còn là biểu tượng của ý chí bảo vệ đất nước, của ký ức cộng đồng và bản sắc đô thị Hà Nội. Trong dòng chảy hiện đại hóa, việc nghiên cứu, bảo tồn và phát huy giá trị của ô quan trưởng là hành động cấp thiết để giữ gìn hồn cốt Thăng Long Đông Đô cho thế hệ mai sau. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.